quay tưng bừng, muôn chim theo hò hát mừng người vừa về sau chiến tranh. Rồi hoàng hôn xuống ta say men rượu nồng, họ hàng trong xóm quay nhau nhen lửa hồng, sương giăng mịt mùng đêm sâu chập trùng, xóa mộng tù riêng gông bão năm. Em vẫn mơ một ngày nào anh với em chung tình ban đầu, trên quê đơn nghèo trong khu rừng già, trước mái nhà cờ vàn bay phất phơ. Bên mái hiên ta ngồi chuyện trò, khoai nướng cơm hương tình ruộng đồng, con thơ ngoan hiền ê a đánh vần, VN là Việt Nam kiêu hùng, VN là Việt Nam kiêu hùng, VN là Việt Nam muôn năm. Em làm phóng sự live đến nồi bể đúng mặt kính. Không sao chị. Kính thưa quý vị, từ một thành phố Sài Gòn hoa lệ tự do và sau bao nhiêu năm biến đổi, chiến tranh tương tàn, biến cố ngày 30 tháng 4 năm 1975 đã đánh dấu ngày người dân Việt Nam, miền Nam Việt Nam mất quyền tự do dưới chế độ Cộng sản. Và từ đó đến nay, cả nước Việt Nam và dân tộc Việt Nam đang đi dần vào con đường diệt vong, khiến người yêu nước phải đau lòng như cắt khi thấy Việt Nam bị Trung Quốc xâm chiếm từng phần lãnh thổ. Bản nhạc Triệu Con Tim của nhạc sĩ Trúc Hồ đã như tiếng chuông kêu gọi sự đoàn kết của tất cả những người con dân Việt Nam mang dòng máu oai hùng của dòng giống Lạc Hồng. Hãy cùng đứng lên để bảo vệ đất nước Việt Nam thân yêu. Hãy biết yêu quê hương Việt Nam. Hãy đứng lên con cháu con rồng tiên. Đừng thờ ơ, đừng làm ngơ. Triệu Con Tim cùng bước tới. Chúng ta là dòng giống Lạc Hồng. Bài hát Triệu Con Tim của nhạc sĩ Trúc Hồ sẽ được gửi đến quý vị qua tiếng hát của nam ca sĩ Văn Khang và cháu Nam Phương. Xin quý vị một tràng pháo tay cho Văn Khang và Nam Phương. Lời đầu tiên cho phép Văn Khang và Nam Phương gửi lời chào đến toàn thể quý đồng hương, quý đồng bào đã có mặt trong buổi lễ chào cờ ngày hôm nay. Thật là đầm ấm. Xin cảm ơn quý vị. Nếu được quý vị cùng hát lên ca khúc này với Văn Khang và cháu Nam Phương, một thế hệ trẻ lớn lên ở đây, sinh ra lớn lên đây, để lấy khí thế hơi đồng bào ha. Xin quý vị đồng bào cùng hát ca khúc Triệu Con Tim. Xin cảm ơn. Phương xa nhìn về quê hương đất nước tôi sau 4.000 năm, ai năm qua nay không còn, hòn Trường Sa nay không còn, mẹ Việt Nam
năm mới. Ngày hôm nay nhìn về quê hương, đất nước tôi sao lắm nhiều trong con lao đầu. Mẹ thương con tiêu trái thành mệt, mẹ Việt Nam đâu. Hãy biết yêu quê hương Việt Nam, hãy biết đâu nỗi đau người dân. Ngày năm qua hòn Trường Sa 1000 năm dạt phương Bắc, quê hương mình rồi sẽ ra sao. Hãy biết yêu quê hương Việt Nam, hãy đứng lên cháu con dòng tiền. Đừng thở, đừng làm ngơ, chịu con tim cùng bước tới. Chúng ta là dòng giống lá hoa. Ngày hôm nay nhìn về quê hương, đất nước tôi sao lắm nhiều như người yêu nước trong chốn lao tù. Mẹ thương con thiếu cháy thân mình, mẹ Việt Nam đâu. Bạn cùng tôi nhìn về quê hương, đất nước ta nay sẽ về đâu. Làng than kẻ thòng nhà, người dân oan tiêu khắp mọi miền, mẹ Việt Nam đâu. Hãy biết yêu quê hương Việt Nam, hãy biết đau nỗi đau người dân. Ngày năm qua hòn Trường Sa 1000 năm dạt phương Bắc, quê hương mình rồi sẽ ra sao. Hãy biết yêu quê hương Việt Nam, hãy đứng lên cháu con dòng tiền. Đừng thở, đừng làm ngơ, chịu có tin cùng bước tới. Chúng ta là dòng giống lá hồng. Hay là Ông lấy DVD về bán cho người ta. Cái ngày này có thì ok thấy không? Ngày này ngày mai. hãy biết yêu quê hương Việt Nam, hãy biết đau nỗi đau người dân. Ai đã qua hòn Trường Sa 1000 năm dạt phương Bắc, quê hương mình rồi sẽ ra sao. Hãy biết yêu quê hương Việt Nam, hãy đứng lên cháu con dòng tiền. Đừng thở, đừng làm ngơ, chịu con tim cùng bước tới. Chúng ta là dòng giống lá hồng. Hãy biết yêu quê hương Việt Nam, hãy đứng lên cháu con dòng tiền. Đừng thở, đừng làm ngơ, chịu con tim cùng bước tới. Chúng ta là dòng giống lá hồng. Cảm ơn Minh Văn Khang và rất nhiều. Anh Tuấn, Một bài hát anh phát biểu đi, anh đang live nè. Phát biểu về 30 tháng 4 với lại ngày hôm nay đi. Phát biểu về ngày hôm nay. Và như quý vị biết, trong những năm gần đây, các cuộc biểu tình lớn nhỏ đã liên tục được kêu gọi và ủng hộ Quốc Hội của nơi tỉnh bang trong nước Ontario cũng như đã tất nhìn cả nhận, các không phải là nơi nhìn nhận mà là nơi một cái có là
tự do sinh sống và mức độ đàn áp của chính quyền cộng sản Việt Nam đối với các cuộc biểu tình ôn hòa của người dân đã không thuyên giảm mà còn tăng và số lượng các nhà đấu tranh đã bị bắt bớ tù đầy hành hung nhiều hơn so với những năm trước. Tuy nhiên, số người tham gia vào hàng ngũ những người hy vọng là cái này đấu tranh bất bạo động đã được sẽ lan ra khắp các tỉnh bản khác. giới đấu tranh sử dụng các hình thức khác nhau thuần thục hơn, và phải kể đến là những ca khúc đấu tranh xuất hiện ngày càng nhiều, là nung nấu thêm tinh thần bất khuất kiên cường của người dân. Thưa anh, thì tại sao mà tỉnh bang Ontario lại cho phép cộng đồng người Việt Nam chúng ta kéo cờ có cái lễ thượng kỳ ở tại đây ngày hôm nay? Vì một nước Việt Nam tự do dân chủ sẽ không bị dập tắt. Mỗi một người dân Việt Nam dám đứng vào hàng ngũ đấu tranh sẽ là một hạt thuốc, và ngày nào mà nước đấu tranh chung được cùng thắp lên với hàng trăm nước nhỏ khác, ngày đó quê hương Việt Nam sẽ có được sự thay đổi. Và mời quý vị hãy cùng nhóm hợp ca thép súng đốt lên ngọn lửa đấu tranh qua nhạc phẩm ngọn lửa đấu tranh của nhạc sĩ Anh Bằng. Xin mời ban hợp ca thép súng. Cái đạo luật mà hành trình tự do, cái và những người sẽ đánh danh đó là nổi lửa đấu tranh. Rồi, cảm ơn anh. Anh Bằng. Chào cô Thư. Đây là của nhóm con. Dạ. Bây giờ một lát đó con phải đi vô cái cửa kia. Dạ. Để mà register đưa cái ID ra, người ta mới cho con cái này con mới vô được. Dạ vâng, dạ. Rồi. Rồi, cảm ơn con. Cảm ơn con. Hello. Đốt lên và đốt lên cho tình anh em Việt Nam đoàn kết. Thắp nét lên và đốt lên. Dạ em khỏe. Đấu tranh như một lời. Đốt lên
ơi, cô có thể nào phát biểu cảm tưởng về cái ngày 30 tháng 4 này Quốc Hận không? Dạ, cô nói đi. Trả lấy đây cho nhân dân tôi quyền tự do, quyền con người, quyền được nhìn, được nghe, được nói, quyền được chọn chân lý tự do, quyền xóa bỏ độc tài, độc tôn. Những lời ca hào hùng đã khơi dậy lòng yêu nước của tất cả những người con dân Việt trước hoàn cảnh đất nước lầm than, những người dân không có tự do, nhân quyền và đã bị tước đi những quyền căn bản nhất của con người, đó là được nghe và được nói. Bài hát này đã được hát vang lên trong các buổi biểu tình tập thể của cộng đồng người Việt tại khắp các nơi trên thế giới và đặc biệt là kể cả tại Việt Nam gần đây. Và mời quý vị hãy cùng tất cả chúng tôi hát chung nhạc phẩm Trả lại cho dân của tiếng hát Văn Khang cùng ban hợp ca. Chào chú. Cảm ơn chị MC Vĩnh Hương đã giới thiệu ca khúc này. Thật lòng mà nói, ca khúc này của một người ở trong nước sáng tác, ra đến hải ngoại và quay trở lại về Việt Nam để đồng bào ở trong nước hát đòi lại quyền làm người, để chế độ cộng sản biết rằng người dân Việt Nam mong có một cuộc sống đầy đủ nhân quyền và tự do. Không có lý nào. Anh phát biểu cảm tưởng với ngày 30 tháng 4 đi anh. Phát biểu cảm tưởng với ngày 30 tháng 4 đi. Nói đi. Hôm nay là ngày 29 tháng 4. Oh yeah, đúng that. Right? Yeah. Coi như là tính từ năm 75 đến năm nay là 40 năm. Nhớ lại cái thời điểm đó thì cảm thấy rất là đau xót cái ngày mà 30 tháng 4 năm 1975. Lúc đó là mình là 20 tuổi và coi như là ngày đó khi mình nghe tin trên đài phát thanh Tổng thống Nhân dân Minh mà tuyên bố đầu hàng, giống như là trời đất như mình không có còn biết gì nữa hết. Cảm thấy rất là đau xót. Rồi thời gian là sau đó là mình phải sống số năm ở Việt Nam đã ai đã từng sống ở Việt Nam đều biết cái cuộc sống ở đó như thế nào. Hy vọng là năm nay 2017 có những vấn đề rất là từ Việt Nam cho đến khắp nơi trên thế giới bảo vệ non nước Việt Nam là bảo vệ để mà làm sao dẹp tan được đảng cộng sản Việt Nam, để đem lại tự do của tất cả đặc biệt là người dân trong nước. Còn mình ở ngoài, mình ở nước ngoài mình đã có hạnh phúc rất là muốn là giúp đỡ người dân. Cảm ơn anh. Dân biết chọn gì cho mình, cho thôi mình nói Việt Nam. Trả lại đây cho nhân dân tôi quyền tự do, quyền con người, quyền được nói, quyền được chọn chân lý tự do, quyền xóa bỏ độc tài độc tôn. Trả lại đây cho anh quân nhân quyền được sống đời trai hùng, quyền tự hào tự tôn nổi danh, đã bảo vệ non nước Việt Nam, là bảo vệ dân lành Việt Nam. Trả lại đây quyền phúc quyết của toàn dân, dân biết điều gì dân cần để tự do mưu cầu hạnh phúc. Chị ơi, chị phát biểu về ngày phát biểu cảm tưởng về ngày Quốc Hận đi chị. Phúc cờ lên quý vị ơi. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Trả lại đây quyền phúc quyết của toàn dân, dân biết điều gì dân cần
để tự do mưu cầu hạnh phúc. Trả lại đây quyền chính đáng của người dân, dân biết chọn gì cho mình, cho thái bình non nước Việt Nam. Trả lại đây quyền phun quyết của toàn dân, dân biết điều gì dân cần để tự do mưu cầu hạnh phúc. Trả lại đây quyền chính đáng của người dân, dân biết chọn gì cho mình, cho thái bình non nước Việt Nam, cho thái bình non nước Việt Nam. Anh ơi, có thể nào cho biết cảm tưởng khi mà đến đây và dự cái lễ thượng kỳ ngày hôm nay lần đầu tiên ở tại tỉnh bang Ontario hay không? Chương trình văn nghệ đấu tranh đã chấm dứt. Lần đầu tiên mà tỉnh bang đồng ý để cho chúng ta có 10 phút để chuẩn bị làm lễ chào quốc kỳ. Trước hết, chúng tôi mời toán thủ quốc kỳ hoặc toán giặc vào vị trí hành lễ. Một lần nữa, xin mời toán thủ quốc kỳ và dàn chào danh dự vào vị trí hành lễ. Thanks. Does it look okay? I don't know. Look good? Yeah, thank you. when you can get out. Một lần nữa xin mời toán thủ quốc kỳ và toán dàn chào danh dự vào vị trí hành lễ. I'll be back. Qua chị Châu ngồi bên kia lấy cái micro. Khỏe không? Mà Bonnie bạn đang tới với ông Hussein đang tới. Hai tiếng chậu gì ngày Xin mời những quý chiến hữu mặc quân phục lên về cánh trái của khán đài để làm dàn chào danh dự. Một lần nữa xin mời các chiến hữu mặc quân phục lên phía bên trái của khán đài để làm dàn chào danh dự. Ngày mai nộp chốt chị có đi áo tuần qua không? Chị có đi áo tuần qua không? Em có đi đăng ký.
Nhận thấy còn một vài của chiến hữu mặc quân phục còn đứng dưới. Phía dưới xin mời tất cả các chiến hữu mặc quân phục lên đứng vào toán giàn chào. Ban tổ chức chuẩn bị là 15 phút để tập hợp hành quân. Không ngờ dù rằng 42 mất nước, nhưng mấy anh quân nhân của chúng ta chỉ cần 5 phút đã tập xong hành quân. Xin được bàn cho một tràng vỗ tay với em quân nhân quân đội Việt Nam Cộng hòa Ontario. Và chúng ta chỉ còn 2 phút nữa là đúng 12 giờ là giờ tiên. Chúng ta sẽ bắt đầu cử hành lễ chào cờ ngày hôm nay. Tôi nói sợ tôi là vợ thương phục tôi nói cảm ơn. Tôi rất là hân hoan và tôi đã 84 tuổi rồi. Trong đó bạn thấy là cái lần này tôi cũng rất là xúc động bởi vì chúng tôi đang người di tản sản từ Bắc vào Nam và từ Nam chạy sang đây, thành ra sau này cái tuần này tôi rất xúc động và tôi nhất định là với đời của tôi đó, tôi sẽ đi đến ngày Quốc Hận đến ngày phút cuối cùng. Thành ra tôi rất là hân hoan và tôi mong rằng tôi sẽ được tiếp tục cái Quốc Hận như thế này đó, còn diễn mãi diễn bán trong cái nhà để thống nhất mang lại cho đất nước sự hòa bình và dân tộc mình sống trong là dân chủ và tự do hạnh phúc, đúng của nghĩa của chữ tự do hạnh phúc. Cảm ơn cô Thanh rất nhiều. Dạ. Rất cảm động. Dạ cô có thể nào cho biết khán giả được biết á, là Thái Lan và James xin trân trọng kính chào toàn thể quý quan khách năm và 54 cho đến năm 75 rồi bây giờ qua đến tận hôm đây. Cô có thể nào cho biết tại sao và lý do gì? Kính thưa quý vị quan khách, quý lãnh đạo tinh thần các tôn giáo, quý thân hào nhân sĩ, quý hội đoàn đoàn thể trong cộng đồng cùng tất cả quý đồng bào đồng hương có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, chúng tôi rất hân hạnh được đón tiếp quý vị tại buổi lễ vô cùng đặc biệt và mang tính chất lịch sử này, bởi vì lần đầu tiên một tỉnh bang lớn nhất Canada đã chuẩn thuận cho lá cờ vàng ba sọc đỏ, lá cờ tự do và di sản của cộng đồng người Việt tự do hải ngoại được vinh dự thượng kỳ trên cột cờ của Nghị viện tỉnh bang. Xin trân trọng cảm ơn ba đảng phái chính trị của Hội đồng lập pháp tỉnh bang Ontario đã chấp thuận và tạo cơ hội cho buổi lễ hôm nay được hình thành và diễn ra một cách tốt đẹp. Good afternoon, everyone, to our special guests and to our Vietnamese community members. We are honored to have all of you here for this momentous event in the history of the Vietnamese Canadian community. For the first time ever, a provincial legislative body has consented for our community to raise our flag. We are honored and proud to be raising our flag, and we thank all three parties of the Ontario Legislative Assembly for making this happen. Bon après-midi, mesdames et messieurs. Aujourd'hui, nous sommes très touchés de votre présence à la cérémonie de lever notre drapeau de patrimoine et de liberté. Pour toute la première fois, mais cet événement historique n'aurait pas lieu sans le consentement du corps législatif du niveau de province. Nous, membres de la communauté vietnamienne du Canada,
sommes très honorés et fiers de hisser notre drapeau et nous sommes si reconnaissants à tous les trois partis de l'Assemblée législative de l'Ontario d'avoir fait en sorte que cela se produise. Và bây giờ chúng tôi xin kính mời ông Đồng Văn Minh, Chủ tịch Hội Cựu Quân nhân Quân lực Việt Nam Cộng Hòa và ông Đỗ Kỳ Anh, Chủ tịch Voice Canada, đại diện ban tổ chức lên sân khấu để có đôi lời đến với quý kiện tọa ngày hôm nay. And now I would like to invite our co-chairs for this event, Mr. Minh Dong, President of the Vietnamese Veterans Association of Ontario, and Mr. Kian Do, President of Voice Canada, to say a few words for opening greetings. Kính thưa quý đồng hương, quý đại diện tôn giáo, hội đoàn và quý chiến hữu thân mến. Năm nay, năm thứ 42 của Hội Cựu Quân nhân, chúng tôi tổ chức lễ tưởng niệm Quốc Hận 30 tháng 4 và cũng là lần đầu tiên được Thượng Kỳ tại tiền đình Quốc Hội, tỉnh bang Ontario. Nói đến 30 tháng 4 là nói đến hàng triệu gia đình và đồng bào Việt Nam đã phải trải qua những phút đau thương, khốn khổ, lầm than và kinh hoàng nhất trong lịch sử. Để tưởng niệm ngày Quốc Hận 30 tháng 4, xin hãy dành đôi phút để cùng nhau tôn vinh, tưởng nhớ đến những anh hùng chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa và hàng ngàn chiến sĩ vô danh đã bị lịch sử quên lãng. Cùng hàng triệu đồng bào đã hy sinh vì lý tưởng tự do. Tinh thần Việt Nam Cộng Hòa nếu sống mãi thì sẽ có ngày hoan phục quê hương. Bánh xe lịch sử trở lại, đó là ước nguyện thiêng liêng của những người Việt Nam tị nạn. Chúng tôi cùng đồng hành với đồng bào quốc nội đấu tranh hầu giải thể chế độ cộng sản, đem lại tự do dân chủ thực sự cho hơn 80 triệu đồng bào trong nước. Trân trọng kính chào quý vị. Distinguished guests, ladies and gentlemen, first, on behalf of the organizing committee, I would like to welcome you all to today's commemoration. Today is a day our community comes together to commemorate our journey to freedom. We're here to commemorate the fall of Saigon, the date we were forced out of Vietnam and commenced our journey. We gather here today to remember hundreds of thousands of Vietnamese boat people who had to flee Vietnam in search of freedom, and many of them did not survive and could never complete their journey. Today is a day for us to honor the sacrifices many have made for Vietnam in the name of freedom and democracy. Today is also the day our community come together to recognize the contributions and the achievements of the Vietnamese Canadians. We're here today to remember our past and to remind ourselves of our commitment to our new homeland. We're here to reaffirm our determination to work together to build an even stronger, more compassionate, and more united Canada. So once again, thank you. So once again, thank you for coming, thank you for your attention, and let's continue to build an even better Canada. Và bây giờ chúng tôi xin kính mời quý vị đứng dậy để chúng ta trang nghiêm làm lễ chào quốc kỳ. Trước khi chúng ta làm lễ chào quốc kỳ, tôi kính mời các đại diện chính quyền và ban tổ chức duyệt hàng quân danh dự. Before we start the national anthems, we would like to invite some of our dignitaries to escort with Mr. Minh Dong
for the honor guard. Chuẩn bị làm lễ chào quốc kỳ. Khải quốc hiệu xuống chào. Quốc ca Canada. And now the Canadian National Anthem. Chào Bắc. Lễ Thượng Kỳ Việt Nam Cộng Hòa. And now the Vietnamese national anthem and the raising of our flag. Sông núi đồng lòng cùng đi hy sinh cho gì thăm sâu vì tương lai quốc dân cùng sống và quyết định làm sao cho nước sông từ đây luôn vững bền cho thành vời trên cơn gió thủ nước lên hồng đào đẹp bao.
sau đây là lễ đặt vòng hoa truy điệu. Xin kính mời đại diện chính quyền và ban tổ chức tiến về vị trí hành lễ tại kỳ đài. And now we invite all of our dignitaries and our organizing committee to do the wreath laying. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước, những anh hùng chiến sĩ đã hy sinh và chiến đấu vì lý tưởng tự do, để tưởng niệm đến những đồng bào ruột thịt đã không bay bỏ mình trong chiến cuộc hay trên đường tìm tự do. At this time, please remain standing. We will observe a moment of silence for all those brave souls who have fought and died for our freedom. Also, we want to remember those departed souls who perished on the open seas trying to find freedom and human dignity. Súng mặc niệm, bắt! Please go back to your seats, and now you can sit down. What? Toán thủ của cung kỳ chú ý. Bên phải quay. Đường trước bước. Toán dàn chào danh dự chú ý. Bên trái quay. Đường trước bước. Xin mời ban hợp ca về chỗ của mình. Kính thưa quý vị, để tiếp tục chương trình, chúng tôi xin mời một vị khách quý của chương trình ngày hôm nay. Và nếu mà chúng ta không có nhân vật này và sự vận động tích cực không mệt mỏi của ông, thì buổi lễ lịch sử ngày hôm nay sẽ không thể nào diễn ra. Một người có lòng và luôn luôn sát cánh với cộng đồng người Việt tự do tại Canada. Chúng tôi xin trân trọng kính mời Thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải và xin kính mời ông lên máy ghi âm để có đôi lời đến với quý quan khách và quý đồng bào ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời. And now we would like to welcome a tireless and a community leader of the Vietnamese Canadian community, Senator Ngô Thanh Hải. Thank you very much. My dear friends, mes chers amis, what a great honor to be amongst you all in such a great numbers to witness this
historic flag-raising ceremony in front of the Ontario legislature. I'm so very pleased to see the Vietnamese freedom and the heritage flag hoisted on Queen's Park for the first time in 42 years. C'est un véritable honneur de témoigner la levée du drapeau vietnamien du patrimoine et de la liberté, un symbole puissant de notre communauté. Ce drapeau qui flotte librement sur les vagues du vent de Queen's Park représente un moment historique, une occasion qui témoigne le succès de la communauté vietnamienne au Canada. Let's not forget, this historical moment is the tribute to our community's success. On this day, we also remember the perilous journey of thousands of refugees who fled communist oppression after the fall of Saigon in 1975. Today we also thank Canada for welcoming us with open arms in a great moment of great needs. And we do this all together to celebrate the modern beginnings of Canada-Vietnamese community. I would like to take this opportunity to thank all of our fellows officials from all levels of government who are joining us today to commemorate the Journey to Freedom Day. I have in front of me here the Honorable Ahmed Hussein, Minister of Immigration. We have MP Judy Grove. We have MP Levitt, MPP Suwong, MPP Mato. We have Mayor, His Worship Mayor Crumpy. We have Venerable Thich Tam Hoa. And we have also Dr. Kien Lee, President of the Vietnamese Canadian Federation. In the spirit of Canada 150th anniversary, today's event is one of the many flag-raising ceremonies that are taking place across the country. In fact, last Wednesday, members of the Ontario legislature wore a freedom scarf in the chamber and made statement in honor of Journey to Freedom Day. And now we can look forward to next week when the parliamentary in Ottawa will do the same in the House of Commons and in the Senate after we raise the Vietnamese Heritage and Freedom flag on the Parliament Hill. Merci encore à vous tous d'être ici avec nous en si grand nombre. Merci également aux organisateurs et aux membres de la communauté vietnamienne pour cet événement. Once again, thank you all, the organizing committee, the volunteers, and of course, the Ontario legislature for this wonderful tribute. Thank you. Come on, Senator. Thank you, Senator Mo. And now I would like to invite the Member of Provincial Parliament, Ms. Sue Wong, to come up to say a few words. Thank you and good afternoon. I'm very pleased to be here as Member of Provincial Parliament for Scarborough Agincourt, but I also want to pay tribute to our First People. We're gathered here traditional territory of Mississauga New Credit. I want to pay tribute to our Indigenous people for their contribution to this great province. Hello anh Duy, anh có thể nào cho em biết cảm tưởng của anh khi mà đến đây tham dự ngày hôm nay không? Anh cho em biết cảm tưởng. Today as we raise the flag to celebrate, to remember the tributes and also the contribution of the Toronto Vietnamese community. It also brings me great joy to bring greeting on behalf of the Premier of Ontario, Premier Nguyen, today. Before I present this on behalf of the Premier, I want to recognize the Vietnamese Ontarians for contributing to Ontario's culture, economics, and social fabric.
I want to also draw the attention to the journey faced by thousands of Vietnamese before coming to Ontario. Between 1975 and 1980, the Canadian government accepted over 60,000 refugees fleeing Vietnam after the end of the Vietnamese War. The war ended on April the 30th, 1975 with the fall of the city of Saigon. Today, at this ceremony, we commemorate the courage of Vietnamese refugees coming to Canada and starting a new life. So now I want to read the message from the Premier, who regretfully could not be here today. On behalf of the Government of Ontario, I'm delighted to extend warm greetings to our Vietnamese community and everyone attending the Journey to Freedom Day celebration. On April the 30th, Canada marks a national day commemorating the exodus of Vietnamese refugees and the acceptance in Canada after the fall of Saigon in 1975. It was one of the largest mass migrations in modern history, with 2 million people leaving their war-torn countries towards freedom. This is a celebration of Vietnamese people's indomitable will and courage in the face of adversity. This is also a recognition of Canada's international acclaimed humanitarian role in welcoming over 120,000 refugees with open arms. And I also want to pay tribute to our minister and my colleagues here from the federal government. What you're doing right now with the Syrian refugees, simply an outstanding work that we must continue nationally and provincially across this great country. Because we know we have a collective responsibility to humanity, and we know we have learned from what the refugees from the Vietnam country coming to Canada, what they have contributed to this great country for over 40 years. Not just about the economic piece, we get that. It's the culture, the language, the history. You have done so well, so we are very proud of you. Today, as we remember, we must never forget the vibrant Vietnamese community flourishes in cities and towns across this great nation. As the Premier of Ontario, I'm grateful for the skills, hard work, and rich cultural traditions you have brought to our multicultural success stories. I want to thank the Toronto Vietnamese Community Flag Raising Committee for hosting this event in celebration of one of our country's most inspiring legacies. Please accept my best wishes. So I'm going to give this to the organizers today, and thank you so much. Thank you, MPP Sue Wong. And now it's my honor to invite Member of Provincial Parliament, Ms. Gila Marteau. Xin chào, everybody. I just first want to acknowledge Senator No and his wife, Mrs. No. They were actually here earlier this week to join us at a reception with the PC caucus and our leader, Patrick Brown, and many members. I want to also thank Mr. Minh Dong, President of the Vietnam Veterans Association of Ontario, and Mr. Kyan Do, President of Voice Canada, for everything they're doing for the community. Do you know, we used to have to kind of stand on the grass here, and we didn't have the nice backdrop of the building for the flag raising, and it was just all fixed up this past year, and I feel like today, looking out at the big crowd and everything that was renovated, and I want to just say that it's very exciting. I almost feel like we fixed up the whole grounds of Queen's Park just for the first ever Vietnamese freedom flag raising, that it would be so beautiful, and it is beautiful. Normally I don't like all the dandelions, but it kind of fits in with the theme. So, oops, there's a little bit of a space behind me here. I have to be careful.
today's a day that we really do celebrate the contributions of the Vietnamese community towards building our province. And it's a happy day, but as well it's a sad day because we are mourning those who lost their lives, who didn't make it to safe places. And không ai nói trên là cái speech that's what we will pass on always to the next generation. I think there are lots of communities here in Ontario that always struggle with that. How do we teach the children? And there was a little girl standing up here on the stage. I don't see her. She had a cute pink bow on her head, and she was singing the Vietnamese national anthem. And I just want to say that's important. It's important to teach the politicians a few words, and I'm going to try to learn a few words for next year for our second annual flag raising. But to teach the children is it's the way of the future. It's the future of the Vietnamese Canadian community. Thank you very much. Well, I'm not joined today by any of my colleagues in the legislature from the PC party, but I am joined by Robin Martin, a good friend of mine, and she's our candidate for the next election in Eglinton Lawrence, if anybody here lives in Eglinton Lawrence. She's wearing a little Red Riding Hood cape over here in the front. Last year, the PC caucus sought unanimous consent for the red and yellow freedom scarves to be worn for the first time ever in a provincial legislature. And just last week, we were proud once again with Julia Monroe MPP, who's been doing a lot of work and going with the Vietnamese community and has really been teaching the rest of the caucus. So sometimes when you teach a politician, you're not just teaching that politician, they're sharing it with their caucus. So that's always the challenge for you, is to organize these events and get your community to come out so that they can meet all of the members of the legislature. We have Mayor Crombie is here, we have federal members, and to all work together to make sure that the Vietnamese community here in Ontario has a strong voice. And we're honored, and I think I can speak on behalf of all party members, all levels of government. I think I can tell you how honored we are to see so many people out here, and the community works hard. I forget what the name of the gentleman, I think he's a pharmacist who donated and sponsored to make the scarves for a lot of us to wear today, so I want to thank him as well. So just again, thank you to the organizing community. And I'm going to say Gam Orn to Senator No for his leadership and support, and all the other community members who work so hard to put not just this together, but all the events in the community. Juk Moon to all of you for all your great work. Thank you for inviting me. Thank you, Ms. Marto. And now I would like to invite Minister of Immigration, Refugees and Citizenship, Ahmed Hussein, MP Judy Scrow, and MP Michael Levitt to come on stage. Good afternoon. It's great to join you here today on the Journey to Freedom Day, and the official, for the first time, flag raising right here in Queen's Park. I want to acknowledge the presence and thank them for joining me, MP Judy Scrow, the Honourable Judy Scrow, and the Honourable Michael Levitt, for joining me here. It's great to have fellow colleagues join me as we commemorate this special day. I want to make a special mention as Minister of Immigration, Refugees and Citizenship. Chú Tuấn ơi, chú có thể nào phát biểu cảm nghĩ của chú về ngày lễ ngày hôm nay cũng như là một lần over 60,000 Vietnamese refugees from 1975 all the way to 1980. And in those difficult circumstances, Canadians opened their hearts and their doors to Vietnamese refugees. And 40 years later, in my office came a group of Vietnamese community leaders, and they had one question for me. They said, how can we help the new refugees? That's Canada, ladies and gentlemen. That is the generosity that the Canadian community has, and especially the Vietnamese community that wants to give back, has already given back, and has contributed so immensely to our great country. The second thing I want to pay special tribute to the Vietnamese community is something that I hear all across the world. People across the world in countries want to copy
and admire our private sponsorship of refugees. And that is something that came directly from our experience meeting Vietnamese refugees, and that experience has stayed with us and now is part of our cultural and refugee fabric. And I want to thank the Vietnamese Canadian community for contributing that experience to us. Thank you so much. I want to also finally give the microphone over to Denise, who has worked tirelessly for the Vietnamese Canadian community to be able to put up this beautiful flag in Queen's Park, and for her to say a few words about what she has done with the Vietnamese community over the last number of years. Thank you very much, Minister. I have to tell you that the tears were in your eyes as the flag went up on that flagpole, but they were also in my eyes, because I have been coming for at least the last 12 years, and every year I write letters to the mayor, whoever the mayor was at the time, can we please raise the freedom flag? No, we can't. And we did it at Queen's Park, and no, we couldn't. And we did it asked in Ottawa, and we couldn't. And you know what? Everybody came together. And now today here at Queen's Park and on Monday, we together will fly the freedom flag. It goes to show you in Canada, when people work together, and when the community supports us and we all work as one unit, there isn't anything that we can't accomplish. So what we've done today, what we will do tomorrow at Mallasman Square, and what we will do on Monday on Parliament Hill will be to acknowledge the thousands and thousands of people who have come to Canada, and we will remember the thousands that perished while they were seeking democracy and freedom. So freedom and democracy is what Canada stands for, and you very much help us to achieve that. So congratulations to each and every one of you who never gave up your fight to fly the freedom flag, and that's where we are today. Thank you. Good afternoon, everyone. My name is Michael Levitt, and I'm the Member of Parliament for York Centre, home of a large number of the Vietnamese community. And it gives me great pride to stand here today at the first occasion of this freedom flag being raised over Queen's Park, as I will stand on Monday in Ottawa on Parliament Hill and also watch the raising of this flag. This is what freedom looks like. From up here looking at all of you, this is what freedom looks like. Your contributions, every time I have members of my community come in to see me, I learn from them. I learn about the importance you place on family, on community, on educating your children. And I look at the huge successes that your community has made as a model of new immigrants to this country from when you first arrived on our shores to today. And it is a great pride, it's with great pride that I represent you in Ottawa. Thank you for having us here today. Congratulations. Thank you so much. And now I would like to invite Her Worship Mayor Bonnie Crombie of Mississauga to come up and say a few words. Xin chào. Good afternoon, everyone, and on behalf of the great city of Mississauga and the members of my council, I'm so honored to be here representing my city and our very own Vietnamese community. How many of you from Mississauga? All right. Oh, I'm on now. I feel even better. Wow. And let me also recognize the Republic of Vietnam's Veterans Association of Ontario for bringing everyone together to take part in this very significant flag raising. You know, last year was a great source of pride for me that we raised the freedom flag at Mississauga Celebration Square. Hồi xưa
xưa chú đi lính như vậy là bao nhiêu năm? Was looking at MP Judy Scrow to let her know that we did this so in Mississauga too. And I understand this is the first time the freedom flag is being raised right here at Queen's Park. So congratulations on that initiative. This is a very, very significant milestone. And then tomorrow up at Parliament Hill. Wow. So please remember, you're always welcome back to Celebration Square anytime to mark this solemn occasion. The Journey to the Freedom Day Act commemorates the exodus of the Vietnamese refugees and their acceptance in Canada after the fall of Saigon and the end of the Vietnam War. The nation and the people of Vietnam are all too familiar with the hard, brutal realities of war. Your veterans have stood up to tyranny and fought through war so that all of us could be free. And on this occasion is an opportunity to reflect on the journey countless Vietnamese Canadians have made to live safe, secure, and free lives. Nearly 60,000 Vietnamese refugees left their home country so that they too could be free from oppression. And at least 250,000 people lost their lives as they dared to take what was often a dangerous and fatal journey. Many people have come from different war-torn nations who have undertaken their own journey to freedom, with Canada as a beacon of hope and that ultimate destination for a better life. And this year we mark our 150th anniversary of Confederation of our nation's founding. And as we look back on Canada's proud history and promising future, we're reminded how many refugees and immigrants and new Canadians have all been fundamental to making Canada such a diverse but inclusive and accepting nation. I just also want to thank the Vietnamese community for all you do in Mississauga, for all you do to give back to make our city so strong and resilient, for sponsoring 4 Syrian refugee families. And during the Mayor's food drive at Thanksgiving, you raised over 6,000 pounds of food and over $2,000. That's pretty incredible. And focused around the Vietnamese Community Center, you provide newcomers who come to Canada with settlement assistance and translation services. So we're very proud of our Vietnamese community in Mississauga. And to you, I want to say gam ung, gam ung. So once again, on behalf of the City of Mississauga and the members of my council, we join in solidarity with the people of Vietnam and our local Vietnamese communities to mark this occasion of the Journey to Freedom Day. Chúc mừng, congratulations, gam ung, thank you, and I just have a little certificate. Before I invite the abbot Thầy Thích Tâm Hoa to come up, Minister Hussein has to leave for another event, so he's asked all the dignitaries to come up to take a group photo before the abbot goes up. Thầy đứng vô. Chưa lên. Cho thầy đứng vô rồi hả? Cho thầy đứng vô. Thầy đứng qua bên kia ra, có bà thị trưởng. Tính sao chụp được. Chụp được. Okay, you can lower a little bit. Okay. Go ahead. Okay, không hết rồi. Okay. Quay lại chụp đây tấm.
And we want the minister there this week. We're looking at challenge because of Cộng, so we're doing Ladies, she ordered. I asked Didi to make. She has to make it. And it's like so great. I know. Thank you very much. And now I invite thầy Thích Tâm Hòa, a very important community leader. Kính thưa quý vị lãnh đạo tinh thần, các tôn giáo, quý vị lãnh đạo các hội đoàn, đoàn thể người Việt quốc gia, kính thưa quý vị dân biểu, kính thưa quý thân hào nhân sĩ cùng toàn thể quý đồng hương, đồng bào. Hàng năm cứ vào những ngày này, ngày đánh dấu một trang sử bi thương của dân tộc Việt, tất cả chúng ta cùng về với nhau để tưởng niệm và tri ân bao chiến sĩ hữu danh, vô danh đã nằm xuống cho lý tưởng tự do của bao cuộc chiến, bao nỗ lực đấu tranh nhằm dựng nước và giữ nước. Tưởng niệm và tri ân bao anh hùng, anh thư của tộc Việt, cũng như tất cả các nhà lãnh đạo tôn giáo và những tù nhân lương tâm đã sẵn sàng đón nhận cái chết tù đầy để mưu cầu phúc lợi cho sinh dân, mà cất lên tiếng nói bất khuất thay cho nỗi thống khổ uất nghẹn của toàn dân Việt. Tưởng niệm bao đồng bào nạn nhân vì yêu chuộng tự do đã phải trốn khỏi quê hương, vùi thây trong những rừng thiêng nước độc, hoặc bỏ mình trên biển cả trên đường tìm tự do. Cuối cùng, chúng tôi không quên tri ân nhân dân và chính phủ Canada đã mở rộng vòng tay đón nhận đồng bào Việt Nam được tị nạn và sinh cư trên mảnh đất thân yêu này. Xin nguyện cầu cho nền tự do và dân chủ sớm được vãn hồi trên quê hương Việt Nam. Cầu nguyện cho thế giới hòa bình, người người biết tôn trọng và yêu thương lẫn nhau. Xin cảm ơn và trân trọng kính chào quý liệt Việt. Honorable faith leader, honorable dignitaries of Ontario government, honorable Bonnie Crombie, honorable MP, MPP, dear compatriots, representative of various Vietnamese Canadian organizations of Ontario, ladies and gentlemen. Every year when April comes, Vietnamese people all over the world gather today where they live to commemorate for 4 of Saigon, the Black April 30, the sinister day ever in Vietnam history that shook mankind. Today, I'd like to take opportunity to remember and pray for those who perished at sea, inland, in search for freedom 42 years ago. Also, to remember and pay tribute to our men and women in South Vietnamese armed forces who fought and died to protect us and safeguard South Vietnam freedom
and democracy. Experience learned from past. We know how precious is the sacrifice. We highly value those who are fighting for freedom of others. May we pray for their safety. In closing, we would like to thank the government of Ontario Windspark Legislature to have honored the journey to freedom and allow our event to happen today. Thanks to all for taking time to listen. Thank you. Cảm ơn thầy. And now I'd like to invite our next speaker, the President of the Vietnamese Canadian Federation, Dr. Kim Lê. Good morning. Thưa thầy, thưa quý cô bác, quý anh chị em, the honored guests and members of the Vietnamese Canadian community, dear Senator Ngô, dear member of the Parliament and the provincial government, and dear Mayor Combi. On behalf of the Vietnamese Canadian Federation, a national body uniting all Vietnamese Canadian associations across Canada, from Vancouver to Halifax, we're honored to have you here today to join us in commemorating our Journey to Freedom Day and the flag raising ceremony. After 42 years, we have wept for the fall of Saigon, for the Black April Day of April 30th, 1975. We have shed our tears for our brave men and women who have fought and perished in the name of freedom, justice, and human rights. We thank Canada for opening her arms to 60,000 plus Vietnamese refugees. And after 42 years, nearly a third of the 150-year history of Canada, the Vietnamese community have strengthened and we gather here. We have to thank Canada again for the freedom of for Journey to Freedom Day and for this flag raising event. Thank you very much, Senator Ngô, for your initiative. The yellow flag with three stripes have flown in Vietnam at this very moment, even at the birthplace of Ho Chi Minh. And thanks to you all for continuing the fight for freedom and justice. We look forward to have you again in the flag raising ceremony in Ottawa on Monday, May the 1st at 1 p.m. Kính thưa quý thầy, quý cô chú bác, quý anh chị em, sau 42 năm, chúng ta đã đau lòng tưởng nhớ đến ngày Quốc Hận 30 tháng 4 1975. Chúng ta đã khóc cho những chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa và cho những đồng bào chúng ta đã bỏ mình hy sinh vì Tổ quốc, vì chính thể Việt Nam Cộng Hòa. Sau 42 năm, chúng ta ở đây đã gần 1/3 lịch sử của Canada. Chúng ta đã có một sức mạnh và chính phủ Canada đã nhận thấy lời chúng ta đã có ngày hành trình tìm tự do cũng nhờ sự vận động của thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải. Và ngày hôm nay chúng ta đã có cái flag raising, cái lễ thượng kỳ này ở Queen Park và ở Ottawa mùng 1 tháng 5 trong 2 ngày nữa. Lá cờ vàng yêu quý chúng ta đã bay phất phới ở Việt Nam, ngay cả chỗ sinh đẻ của Hồ Chí Minh. Và vì thế bất cứ nơi nào mà có lá cờ vàng 3 sọc đỏ, bất cứ nơi nào có lễ thượng kỳ, bất cứ ngày nào chúng ta phải có mặt ở đó để nêu vinh danh chính thể Việt Nam Cộng Hòa, yêu chuộng tự do, không cộng sản. Anh cầm giùm em cái được không anh?
cầm giùm em với nha, cầm giùm Thay mặt lên ra hội quay Người Việt livestream, cầm ở đây Canada nè, nó không có bị là trễ. một tổ chức, là một Đứng quay đâu. nối kết hết tất cả các hội đoàn Việt Nam khắp Canada từ Halifax đến Vancouver. Đó là một tiếng nói chung của cộng đồng chúng ta, và hôm nay chúng ta nên góp sức, đồng lòng, đồng tâm, đồng sức để tiếp tục đấu tranh cho một Việt Nam và tiếp tục hy sinh vào trong việc đấu tranh Việt Nam. Và xin hẹn tất cả các quý vị ngày thứ Hai mùng 1 tháng 5 tại Ottawa lúc 1 giờ cho lễ Thượng Kỳ ở Ottawa. Cảm ơn quý vị. Thanh Tâm. Giờ lấy mấy cái được không? And then we're almost done. I'd like to invite our final speaker, Miss Julia Lee. She's going to start her job on Monday working for a member of Parliament and Minister Navdeep Bays in Ottawa. Julia. Dạ, cảm ơn thầy. Chị ơi, để cho em phỏng vấn của Tỉnh lại. Chị cầm giùm em đi, chị cầm giùm em. Đang quay á, đang quay. Our Honorable Senator Hill, MPP Jill Marteau, Minister of State, MPP Sue Wong, MP Judy Strong, MP Michael Levitt, and Mayor Bonnie Conley. I first want to thank the Republic of Vietnam Veterans Association of Ontario for putting on the first ever flag raising ceremony held here at Queen's Park today. Today we reflect and give thanks to Canada for welcoming us with open arms and hearts in those days of after the war. This day marks the beginning of Canada's role of accepting refugees, and a day where we look back on how Canada responded to the international crisis. My parents were one of the many people who risked their lives on rickety boats to come to a country where they can start a new life. It is thanks to Canada's support that I provided to my parents for them to buy a car, a house, and now a good business. Canada and its people exude a warmth and friendliness that make one feel so loved. I still just spoke for my parents. There are many refugee success stories that are similar to my own, but let's not forget about those who were less fortunate. I'm a Canadian not because of my background or even where I was born, but because I believe in Canadian values like peace, tolerance, and friendliness. I am proud to be a Vietnamese Canadian. Thank you, Canada. Come on, Canada. Thank you. Julia là người đại diện cho giới trẻ phát biểu cuối cùng của chương trình buổi lễ ngày hôm nay. Đây là tương lai của đất nước, là rương cột của quốc gia chúng ta. Là hôm nay đại diện cho giới trẻ để nói lên tiếng nói của mình. Xin mời quý vị tràng pháo tay cho Julia. Và lời phát biểu của Julia để chấm dứt chương trình buổi lễ ngày hôm nay. Và để chấm dứt chương trình buổi lễ ngày hôm nay, chúng ta đồng ca bản Việt Nam. Và dĩ nhiên tôi không nói là để chấm dứt ngày hôm nay, nhưng mà chỉ tạm biệt mà thôi. Bởi vì ngày mai 30 tháng 4 Chủ nhật tại Melesman, ban tổ chức kính mời đồng bào hãy đến với chúng tôi tại Melesman vào ngày mai. Thì chương trình đã, và đặc biệt khi tôi nói các câu đó thì bà Judy bật được ra cái đầu, bởi vì bà Judy là sẽ đại diện Thủ tướng Trudeau trong đại hiện diện ngày mai. Và kính thưa quý vị, xin mời ban văn nghệ đến đây để chúng ta cùng đồng ca bản Việt Nam. Và khi chúng ta hát, xin mời tất cả quý vị đồng bào đều giơ cao ngọn cờ vàng bách đỏ và cờ Canada lên tất cả thế giới đều thấy ở Toronto mình, ở tỉnh bang Ontario mình có buổi lễ đặc biệt như ngày hôm nay. And so now we end this portion of our event. We ask everyone to stand up and raise their flags. We're going to sing a very patriotic song called Vietnam, Vietnam. But before we leave for the day, I'd like to invite all of you to two events in the next couple of days. Tomorrow we're going to have another flag raising ceremony at Mel Lastman Square, and then on Monday, May 1st, there will be a flag raising event at Parliament Hill in Ottawa.
Merci à tous pour votre présence honorable aujourd'hui, car nous avons réellement marqué un point historique. Merci encore, on vous attend une très bonne journée. Miss Judy, they like for you to come up, and Mayor Bonnie Crombie to stand up there, and Michael too, and Miss Yula Marto. Chị coi còn mấy người đi dự chưa? Rồi, ok, mười mấy người. Ồ, mười mấy người thật giỏi vậy. Trời, super woman. Chụp hết người này. Giỏi quá vậy. Xin kính mời ông Trần Văn Liên đại diện cho cộng đồng North York, ông Trần Văn Đáo đại diện cho hội Hải quân vùng Ontario. Xin mời anh Đỗ Kỳ Anh và ông Đồng Văn Minh. Chị xong chưa? Chị làm ending chưa? Chưa rồi, xong rồi. Hết rồi, ok, mà ta làm intro bây giờ. Làm intro bây giờ. trong buổi lễ ngày hôm nay. Và một lần nữa, chúng tôi xin trân trọng kính mời quý vị